Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, đối diện với cơn phẫn nộ của Trầm Bình An, Mã Kính Phục vô cùng hoảng sợ, lão lập tức xưng danh huyện lệnh huyện Uyển Bình để đe dọa. Thế nhưng, nam chính của chúng ta không quan tâm, hắn lao tới đạp ngã mụ phu nhân và đứa trẻ ngỗ ngược kia xuống sàn. Đúng lúc đó, một ông lão mặc áo xanh đứng trên tầng 2 lên tiếng can ngăn, bên cạnh là một kiếm khách áo trắng tên Bạch Kình. Thế vậy, Mã Kính Phục như vớ được cọc, không ngừng cầu cứu ông lão. Đối diện với lời can ngăn, Trầm Bình An ngẩng đầu chất vấn ông lão tại sao lúc nãy khi họ định xử lý con lừa và đòi bắt người thì ông ta khoanh tay đứng nhìn. Ông lão thản nhiên thừa nhận mình không phải Bồ Tát và dù đạo lý thuộc về nhóm Trầm Bình An, ông ta vẫn muốn ngăn cản vì có đạo lý cũng không có nghĩa là muốn làm gì tùy thích. Sau một hồi đấu võ mồm qua lại, quan điểm của những kẻ kia vẫn dừng lại ở câu nói đạo lý nằm trong tay kẻ mạnh và lão già đó đang nghiễm nhiên coi mình là kẻ mạnh. Còn đối với Trầm Bình An, chỉ có đúng và sai. Mỗi một người khi đến tuổi có thể nhận biết đúng và sai, làm theo đạo lý là đúng, làm trái đạo lý sẽ là sai, không thể dùng thân phận, địa vị hoặc là sức mạnh để mà lấp liếm. Thế là tiểu sư thúc của Lý Bảo Bình vừa gõ đầu một võ phu hai cảnh xong thì lại chuẩn bị đối đầu với một kẻ gọi là kiếm khách Bạch Kình. Lúc này đây, lão già trên đài cao vẫn đang nghĩ mình có thể chi phối cục diện bởi vì lão ta được triều đình cấp cho một hộ vệ tương đối lợi hại, đó chính là kiếm khách vô danh tiểu tốt Bạch Kình. Phải biết rằng, kiếm khách Bạch Kình đang sở hữu một thanh bảo kiếm chém bùn như chém sắt tên là Linh Hư, thế thì lại chả lợi hại đến mức dọa con nít sợ tè ra quần là đúng rồi. Mà ở trên thuyền lúc này chỉ có đúng một đứa trẻ con, nó cũng vừa khóc vừa tè ra quần xong, đó chính là con trai của vị huyện lệnh Uyển Bình kia. Vậy là nhiệm vụ của Bạch Kình đã hoàn thành, thế nên còn chưa kịp nói câu nào cho ngầu thì thanh niên này đã bị một bàn tay vô hình ném thẳng từ tầng 2 xuống sông Tú Hoa. Còn lão già kia thì thấy cảnh này cũng sợ đến mất cả mật, vội vàng quỳ xuống nhận sai luôn. Lúc bấy giờ, Trầm Bình An mới đi đến bên lão già đang co rúm, hỏi một câu chí mạng: đạo lý của ông bị cẩu tha mất rồi à? Khiến cho lão này chỉ có thể câm nín. Sau đó, Bạch Kình nhảy từ sông lên lại tàu, ướt sũng và im bặt. Cuối cùng thì Trầm Bình An chấp nhận lời xin lỗi đồng thanh của gia đình quan lại rồi bỏ đi, dù biết họ vẫn ôm hận trong lòng. Chuyện này coi như tạm thời kết thúc. Tối hôm đó, đám người bàn bạc lại mọi chuyện đã xảy ra, chủ yếu vẫn là có chút lo lắng về việc đám quan lại kia sẽ không từ bỏ ý định trả thù, điều đó có thể gây ra không ít phiền phức. Giữa trong lúc đám trẻ đang bàn luận về cách ứng phó các tình huống có thể phát sinh thì Trầm Bình An lại đột nhiên trầm mặc suy tư, điều đó đã khiến cho đám trẻ chú ý. Lý Bảo Bình và Lâm Thủ Nhất gần như cùng lúc nhận ra điều gì đó không ổn, ngay cả Lý Huệ vốn hay nghịch ngợm cũng vội vàng ngồi ngay ngắn lại. Thấy ba đứa trẻ có vẻ hoang mang lo lắng khi nhìn mình, Trầm Bình An chỉ biết cười khổ nói: làm gì mà căng thẳng thế, ta chỉ đang nghĩ ngợi đôi chút thôi, các người có cần nghiêm trọng hóa vấn đề vậy không? Lý Bảo Bình tò mò hỏi. Tiểu sư thúc, có chuyện gì thì tiểu sư thúc cứ nói ra xem sao. Trầm Bình An mỉm cười đáp: vừa nãy ta chợt nghĩ, ngoài việc học chữ với các ngươi, có lẽ ta cũng nên tìm hiểu thêm những kiến thức, đạo lý trong sách vở nữa. Lý Bảo Bình thoáng ngẩn người, giọng nói non nớt vang lên: nhưng chúng ta chỉ mới học những điều cơ bản nhất từ tiên sinh mà thôi, chưa có gì cao siêu cả. Hơn nữa, chúng ta đều là trẻ con, sao đủ trình độ để dạy tiểu sư thúc được. Thú thật là có nhiều câu lúc đi học trước đây, ta chỉ tiện miệng hỏi, ngay cả tiên sinh cũng phải lúng túng, chúng ta mà dạy bừa thì hỏng hết. Lý Huệ đứng bên cạnh nói leo: không phải tiên sinh không biết trả lời, chỉ là ông ấy suy nghĩ hơi lâu một chút, lúc định nói thì ngươi đã chẳng thèm nghe nữa rồi. Lý Bảo Bình lập tức quay sang, cốc nhẹ vào đầu Lý Huệ một cái, dù không đau lắm, nhưng ông thần Lý Huệ vẫn ôm đầu gào lên năm tạ: trời ơi, sống thế này sao nổi. Lý Bảo Bình càng ngày càng khỏe, chắc ta cũng phải đi học võ thôi, nếu không có ngày cô ấy lỡ tay, chắc ta đang xuất sớm mất. Lâm Thủ Nhất nãy giờ vẫn im lặng, đột nhiên hỏi: Trầm Bình An, ngươi học đạo lý trong sách để làm gì? Trầm Bình An quả quyết đáp: ta chỉ sợ có một ngày khi mình đem đạo lý ra nói với người khác mới chợt nhận ra những điều mình tin tưởng hóa ra lại chẳng có chút đạo lý nào. Thế nên, bên cạnh những lẽ sống mà Diêu sư phó hoặc A Lương đã dạy, ta muốn bồi đắp thêm từ chính những cuốn sách của các ngươi. Câu trả lời này khiến Lý Huệ nghe xong thì ngơ ngác như người trên mây. Thằng nhóc nghi vấn hỏi: Trầm Bình An, ngươi đánh nhau giỏi như thế, ngày nào cũng khổ luyện quyền pháp, chẳng phải là để khỏi cần phải nói lý với ai nữa sao? Lâm Thủ Nhất đắn đo một hồi rồi lắc đầu nói: Trầm Bình An, ta thấy không nhất thiết chuyện gì cũng phải dùng đạo lý. Ai trên đời cũng có con đường riêng, mình cứ giữ vững cái tâm của mình là đủ. Cố quá, đôi khi lại hóa dở, dễ sa chân vào vũng bùn lắm. Lý Bảo Bình lúc này lại tỏ ra rất nghiêm túc: tiểu sư thúc đừng vội, để ta suy nghĩ kỹ đã. Ta cảm thấy chuyện này thực sự rất quan trọng, không thể qua loa được. Thái độ này của cô bé giống hệt Tề Tĩnh Xuân ở trấn nhỏ năm xưa. Mỗi khi Lý Bảo Bình hỏi những câu tưởng chừng đơn giản, ông thường lặng lẽ trầm tư, có khi phải mất vài ngày mới đưa ra câu trả lời cuối cùng. Trầm Bình An không biết nói gì thêm, chỉ ngước nhìn bầu trời xanh thẳm. Một lúc sau, hắn quay lại, trên môi nở nụ cười rạng rỡ, thanh âm nhẹ giọng vang lên nói: thật ra, ta muốn làm khó mình như vậy là vì có chút ích kỷ riêng. Kể từ khi luyện bộ quyền phổ đó, ta luôn có một cảm giác rất lạ.
nói ra đừng cười nhé. Có lẽ vì các ngươi chưa thực sự luyện quyền nên khó hình dung. Mỗi lần đối đầu với kẻ địch, chỉ cần tâm niệm rằng mình đang làm đúng, dù có nói ra hay không thì sâu thẳm trong lòng luôn có một tiếng vang thúc giục. Lần này, ngươi cứ việc ra đòn, bất kể đối thủ là ai. Ngay sau câu nói đó, ba đứa trẻ dường như thấy một Trần Bình An hoàn toàn khác. Chàng thiếu niên nghèo khó đến từ ngọn Nê Bình lúc này, thần thái ngời sáng, hắn ngồi vững chãi, hai tay nắm chặt đặt trên đầu gối, tỏa ra một vẻ tự tin chưa từng thấy. Hắn nói tiếp, và quan trọng là, một khi đã tin mình đúng, cú đấm đó sẽ nhanh đến mức không ai kịp trở tay. Trần Bình An và đám học trò nhỏ làm sao có thể biết được, những lời vừa nãy đã bị một người nghe thấy rõ ràng từ đầu đến cuối, không bỏ sót dù là nửa chữ. Đó là một kiếm khách trẻ tuổi mặc đồ đen, trường kiếm của hắn được đeo ngang sau hông. Đối với những gì nghe được trong gian phòng kia, vị kiếm khách này chỉ có thể cảm thán ở trong lòng rằng có lẽ chính bản thân thiếu niên xuất thân từ Nê Bình hẻm ấy cũng không hề hay biết rằng những lời nói xuất phát từ tận đáy lòng với cảm ngộ khi ra quyền lại mang sức nặng đến nhường nào. Đó vốn là tầng thứ mà chỉ những bậc tông sư võ đạo 6 cảnh trở lên mới bắt đầu trăn trở, là quá trình tự vấn lương tâm và tìm kiếm câu trả lời cho chính bản thân mình. Võ của Trần Bình An đã tìm được đạo của bản thân rồi, thật sự vô cùng phù hợp với câu nói võ chưa thành, đạo đã hiện. Rốt cuộc thì nam tử áo đen này là ai? Là địch hay bạn? Đến đây với mục đích gì? Còn những rắc rối nào đang chờ đợi phía trước hay không? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!